Xông lên nào, lên núi hải nấm thôi. Nơi này đúng là trốn bồng lai thiên cảnh, cứ như là vào thế giới cổ tích vậy. Nghe nói có người nhặt được tới 30 kg nấm gan bò vàng. Mình phải lập tức mang giỏ lên núi kiểm chứng ngay mới được. Đúng là đến sớm không bằng đến đúng lúc. Vừa lên núi được 3 tiếng đồng hồ, đã tìm thấy em nấm trong mộng của mình rồi. Trông em ấy đẹp chuẩn không cần chỉnh luôn. Bên cạnh còn một em nữa, cũng lại là một chàng béo vàng ươm. Cái dáng vẻ này y hệt như cây nấm trong truyện cổ tích vậy. Trời à, ngay phía sau còn một cây nấm hàng tuyển nữa này. Nhìn ngoan hiền dễ thương chưa kìa. Vừa dứt lời lại thấy một cặp anh em mập mạp. Mình thích nhất là nhận loại nấm mập mạp thế này, không chỉ đẹp mắt mà ăn còn rất ngon nữa. Càng nhìn càng thấy yêu. Mau nhìn xem, đằng trước lại có bé mập vàng kìa. Toàn là nấm gan bò cực phẩm thôi. Cây này cũng không tệ nha, mập mạp chắc nịch. Nhiều thịt lắm luôn, hôm nay đúng là gặp may rồi. Chỗ đầu tiên mà đã nhặt được nhiều thế này. Mau nhìn kìa, dưới gốc thông lại có phát hiện mới, dáng rất chuẩn quá đi mất. Tròn vo như của bóng vậy. Trông đáng yêu cực kỳ luôn. Đây mới thực sự là cây nấm trong mộng của mình. Càng nhìn càng thấy thích. Không ngờ trong thảm rêu cũng có nấm gan bò. Lại thêm một em hàng tuyển chất lượng. Trong bụi hoa đậu quyên nhỏ lại có một cây nữa nè. Chất lượng nấm ở đây cực kỳ tốt luôn. Em này trốn kỹ quá đi mất. Một đóa vừa mới nhú khỏi mặt đất. Nấm gan bò cuống đỏ mập mạp dễ thương. Wow, lại là một cây hàng tuyển. Chất lượng không phải bàn. Vô vỗ một chút, có cửa em nó cái nào. Nhìn cái dáng tròn xê này chắc chắn là một bé mập rồi. Một cây nữa này. Trời ơi, mình tìm được một đóa nấm gan bò siêu khổng lồ. Đẹp đến mức không nói nên lời. Chỉ cần chạm tay vào là biết chất lượng không thể chê vào đâu được. Cầm trên tay nặng trịch luôn. Ít nhất cũng phải lạng rưỡi. Thêm một em mập mạp nữa vào giỏ thôi. Phía xa hình như có đàn ngựa đang thong dong gặm cỏ. Dùng tay sờ thử thấy chỗ này có gì đó sai sai. Vạch lóc rêu mềm mại này ra xem nào. Hình như là một cái hang rắn. Thôi, tốt nhất là nên bơi sang bên cạnh một chút. Anh ha, quả nhiên là có hàng. Đúng là trời không phụ lòng người mà. Ngoan nào, vỗ cái rồi theo mình về nhé. Hãy lắng nghe âm thanh khi nhổ cây nấm lên. Một cây nấm thông siêu đẹp hiện ra trước mắt. Cây bên cạnh này thì mọc lộ liễu quá rồi nhé. Trông đáng yêu quá đi thôi. Hốt em nó dễ như trở bàn tay. Vừa dứt lời, dưới chân lại là một em mập mạp nữa. Cũng tròn trịa như ai. Nhiều quá đi mất. Dù có trốn trong bụi cỏ cũng không thoát được mắt mình đâu. Chất lượng thực sự rất tốt. À, lại phát hiện thêm mấy bé mập dễ thương nè. Càng nhìn càng thấy thèm rồi đấy. Hai người nhặt suốt 3 tiếng mà chỉ được bấy nhiêu. Cảm giác vẫn chưa được nhiều lắm. Chắc là vài ngày tới nấm gan bò mới thực sự bùng nổ đây. Phải chạy mau thôi. Nghe nói có người đã phát hiện ra ổ nấm của mình rồi. Mau nhìn xem kia là cái gì. Thật không thể tin nổi vào mắt mình nữa. Trời đất ơi, cái này cũng to quá rồi đó. Đúng là to đến mức vô lý luôn mà. Nó còn to hơn cả lòng bàn tay của mình nhiều. Đúng là một siêu siêu khổng lồ. À, nhổ mà còn không nhúc nhích nổi này. Cây nấm thông này phải nặng tới cả 2 kg đó nha. Đây mới đúng là nấm gan bò hàng thật giá thật này. Một cây nấm gan bò khổng lồ. Vàng óng cả một cục luôn. Đúng là đi mòn gót giày tìm không thấy. Đến khi gặp được lại chẳng tốn chút công. Một cặp song sinh nhé. Ngoan ngoãn theo mình về nhà nào. Wow, đáng yêu quá xá. Màu sắc của nó rực rỡ thật đấy. Nấm đỏ già nhé. Ăn cái này vào là Tào Tháo rượt không kịp ngăn luôn. Cây nấm san hô đẹp quá. Sao bạn lại đừng cô đơn có một mình ở đây thế này? Có mỗi một cây là mình cũng chẳng buồn hái. Ngẩng đầu lên nhìn xem, đó là gì? Một nấm tán độc màu vàng Amanita. Cái này dùng tay sờ và thấy béo múc luôn. Tiếc là loại nấm này không thể ăn được. Tiễn bạn đi đầu thai sớm nhé. Đây là nấm sốt xanh. Họ hàng sao với nấm rẻ xanh đó. Hương vị cũng bình thường thôi. Mau nhìn này, lại phát hiện một vị vô độc. Nấm tán ra báo cực độc. Phải xử lý không gây hại ngay lập tức. Trên núi cao 3.800 m so với mực nước biển mà vẫn có chú gà rừng béo tốt và thanh thoát thế này sao? Bắt một con về thôi. Trên cành cây có loại địa y trong tiên khí thoát tục này, gọi là tóc tiên tùng la. Nó là một loại thảo dược đông y đấy. Một đóa nấm sữa cam, lỡ tay làm gãy mất rồi. Dòng nhựa trắng như sữa chảy ra ngay lập tức. Cái cáu nhóc này trốn kỹ thật đấy. Nhưng vẫn không thoát khỏi mắt mình đâu. Thu phục dễ dàng. Một đầu bánh mì vàng to đùng. Vốn dĩ là một bé mập đấy, nhưng vì lý do gì đó mà mọc hơi biến dạng, thật là bất lực. Vỗ cái là được rồi. Anh đưa chú về nhà tắm rửa rồi lên mâm thịnh soạn nhé. Bên trái lại có một cái nữa. Tên này cũng béo thật. Vừa dài vừa to. Chất lượng tốt quá. Nhiều quá đi, hái không xuể luôn. Toàn là hàng tuyển siêu chất. Cầm trên tay mà cứ thích mãi không thôi. Làm mình vui đến mức cười không khép được mồm luôn này. Bác trai bên cạnh cũng cười theo mình luôn. Chất lượng cây này cũng khá ổn. Thôi thì cũng cố mang em nó về nhà vậy. Lại một em vừa mới nhú khỏi mặt đất. Bên cạnh còn một cái nữa. À không, mình đoán sai rồi.
Suýt nữa thì nhìn lầm, là một cặp song sinh luôn. Hôm nay hai thế này là đủ một bữa ra trò rồi. Về nhà thôi, nấm gan bò tươi giỏi đây. Ăn không hết có thể thái lát rồi đem phơi khô. Bạn nào thích ăn nấm gan bò khô? Phong cảnh đẹp quá, đi dạo một chút thôi. Và đây là câu chuyện của mình. Hôm nay mình lại bước vào khu rừng đầy ma mị này để hái nấm. Trong lớp rêu dày cộp, mình phát hiện một cây nấm bằng nhện Cotoneaceae. Nhưng tiếc quá, đây không phải là em nấm trong mộng của mình. Vừa nhắc đến nấm gan bò là em nó xuất hiện ngay. Còn đây là nấm gan bò cuống đỏ giá hàng triệu đồng mỗi ký. Mũ đỏ đỏ, chân trắng trắng. Câu tiếp theo không phải là ăn xong nằm bán ngỏm đâu nhé. Loại này nhìn trông có vẻ như ăn được đúng không? Thực chất là nó có độc đấy. Nấm gan bò độc tâm. Cây trên mặt đất này nhìn hơi lạ, cũng thuộc chi nấm bằng nhện Cotoneaceae. Dân địa phương gọi đây là nấm sa mạc. Và đây là nấm than danh bất hư truyền. Wow, em ấy mọc trông béo tốt thật đấy. Vừa to vừa mập, nhìn một cái là biết ngay sẽ rất ngon rồi. Một vạt nấm da hổ bì điều bỗng nhiên hiện ra trước mắt. Hái không xuể, thực sự là hái không xuể luôn. Tiếp sau đó là những tia nắng xuyên qua khu rừng, chiếu rọi lên thảm rêu, thật là nhẹ nhàng và thơ mộng. Các bạn đoán xem đây là nấm gì? Cái này là nấm đỏ giá, ăn vào là mở cửa đập đường ruột ngay, xả lũ không kịp luôn. Lại là một cây nấm gan bò đen, mọc trong đen xì xì hà. Thật là đáng tiếc, cây nấm gan bò mũ con này bị ai đó cắn một miếng rồi. Các bạn thấy không? Dù sao thì mình cũng thấy rồi đó. Nhìn cứ tưởng là nấm bí ngô, hái lên nhìn kỹ thì hóa ra không phải, trời ạ. Cả một vùng nấm mọc san sát nhau, các bạn có nhận ra loài nấm không? Chứ mình cũng không nhận ra đâu đấy, hi hi. Chỗ này vừa mới đi qua xong, sao giờ lại quay lại đây rồi? Lẽ nào mình bị lạc đường? À, cái này thì mình biết, gọi là nấm than đen. Ngước đầu lên nhìn xem, rêu phủ kín khắp cả thân cây. Cảnh tượng thật giống trong truyện cổ tích, những cây nấm trắng ẩn mình trong lớp rêu. Đây là nấm thạch khôi vôi. Lại phát hiện thêm nấm thuộc họ nấm huyết dụ. Đây là nấm Zacia logoricea, dân địa phương mình gọi như vậy đó. Chẳng thấy giống heo này tí nào cả, màu tím này trông đẹp thật. Theo kinh nghiệm nhiều năm của mình, thì loại nấm này chắc là cũng có độc. Cây nấm khổng lồ này đã già quá rồi, chẳng muốn lấy nữa. Đó này thì mình thích này, nấm gan bò đổi màu. Băng qua khu rừng đầy rêu xanh này để đi đến ổ nấm tiếp theo. Mây tan rồi, trời lại sáng, phong cảnh này cũng thường thôi. Nấm trong rừng đúng là nhiều thật đấy. Một cây nấm gan bò cuống đỏ, không ngoài dự đoán. Cây này cũng mới nhú khỏi đất nè, nhưng mà khác chủng loại một chút. Lạ thật, cây nấm gan bò này làm mình cứ muốn vỗ vỗ vào nó mãi. Dáng vẻ tròn úng không chỉ đẹp mà còn ăn rất ngon. Vừa đi vài bước lại thấy một cây nấm gan bò. Ngay bên cạnh lại thêm hai cây nữa. Wow, chất lượng xịn thực sự. Loại này mà xào không kỹ là thấy người tí ho nào rác luôn đó nha. Hai cái này suýt nữa thì bị mình dẫm nát rồi. May mà mình nhanh tay lẹ mắt đấy. Bất kể cây nấm nào cũng không thoát khỏi mắt mình. 2 tiếng đồng hồ mà nhặt được 2 giỏ đầy, thu hoạch mỹ mãn luôn. Một mình dạo bước trong khu rừng nguyên sinh, bỗng nghe thấy tiếng động lạ gần đây. Trong lòng cũng thấy hơi giận giận rồi đây.